Chào các bạn. Hôm nay phòng so bọn mình muốn giới thiệu với các bạn về một căn bệnh mà rất nhiều người bị, thế nhưng lại rất ít người dám đi khám bệnh. Chắc các bạn cũng đoán ra đó là bệnh gì rồi. Vâng, đó là bệnh trĩ. Ngày xưa các cụ có một câu là thập nhân cửu trĩ, tức là 10 người thì 9 người bị trĩ. Ngày nay thì theo cái Hội Hormone Trực tràng của Việt Nam nghiên cứu thì tỷ lệ mắc trĩ ở trong cộng đồng khoảng 55%. Căn bệnh này thì nó không có nguy hiểm, không có đe dọa đến tính mạng người bệnh. Thế nhưng những triệu chứng của nó thì gây ra rất nhiều phiền hà và nó ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống người bệnh ghê gớm. Hôm nay bọn mình sẽ chia sẻ với các bạn về căn bệnh này. Xin mời các bạn. Bình thường khi một đứa trẻ mới sinh ra cho đến khi lớn lên và trưởng thành như chúng ta thì vẫn có những cái đám rối tĩnh mạch trĩ, gồm có đám rối tĩnh mạch trĩ nội và trĩ ngoại. Nó có tác dụng sinh lý là giúp cho cái cùng với cơ thất ở hậu môn, nó sẽ giúp cho ống hậu môn đóng kín, không để cho phân và các cái khí nó dò ra bên ngoài, và nó giúp cho chúng ta đại tiện, trung tiện tự chủ. Thế nhưng với những người mà bị bệnh trĩ thì cái tình trạng tăng áp lực trong trực tràng nó kéo dài, các cái đám rối tĩnh mạch trĩ này nó bị giãn ra, phồng to lên, rồi nó gây ra các cái triệu chứng như là chảy máu, rồi nó gây ra lồi ra bên ngoài, hoặc là nó gây ra cái tắc mạch đau đớn rất là nhiều, thì khi đó chúng ta gọi là bệnh trĩ. Như vậy, bệnh trĩ là một cái quá trình bệnh mãn tính kéo dài. Chúng ta phải nhìn nhận ra quá trình này thì mới tránh những cái sai lầm trong điều trị. Nhiều người nghĩ rằng cứ bị bệnh trĩ cắt xong là khỏi, trong khi không biết rằng cái nguyên nhân nó gây ra tăng áp lực trong nó làm cho giãn các tĩnh mạch trĩ mà chúng ta không tìm ra, không điều trị, không tránh nó thì rất dễ chúng ta bị tái phát. Bệnh trĩ không chỉ đơn thuần là bệnh của hệ thống tĩnh mạch mà nó có sự tham gia của hệ thống động mạch, hệ thống cơ trơn và đặc biệt là hệ thống mô liên kết. Cho đến nay thì nguyên nhân gây ra bệnh trĩ vẫn chưa được rõ ràng, nhưng người ta thấy rằng có những yếu tố nguy cơ sau làm tăng tỷ lệ bị bệnh trĩ. Đầu tiên đó phải kể đến đó là táo bón. Táo bón thì ngoài cái chuyện làm cho chúng ta phải gắng sức khi dặn đại tiện, làm tăng áp lực trong vùng hậu môn trực tràng, thì cái phân cứng nó sẽ rất dễ gây ra vỡ các cái đám rối tĩnh mạch trĩ, nó gây ra chảy máu. Nguyên nhân hay gặp thứ hai đó là những trường hợp tăng áp lực trong ổ bụng, như là phụ nữ có thai, những người béo phì, những vận động viên cử tạ, thậm chí là những người bị bệnh phổi hay bị ho sẽ làm tăng áp lực trong ổ bụng, nó sẽ gây ứ máu ở trong hệ thống tĩnh mạch trĩ, nó gây giãn mũi trĩ ra và gây ra bệnh trĩ. Nguyên nhân thứ ba hay gặp đó là do tuổi càng cao thì cái mô liên kết nó càng lỏng lẻo, các mũi trĩ nó rất dễ giãn ra và nó bị xa ra bên ngoài. Ngoài ra còn có một số nguyên nhân khác ít gặp hơn, như là yếu tố di truyền, và đặc biệt là những người có thói quen đại tiện lâu, những người mà vừa đi vệ sinh, vừa đọc báo, vừa xem điện thoại, thì những người như vậy thì rất dễ bị bệnh trĩ. Có nhiều cách để phân loại bệnh trĩ, nhưng hay được áp dụng phân loại nhất đó là trĩ nội và trĩ ngoại. Ngoài ra thì trĩ nội còn được phân thành 4 mức độ khác nhau. Bọn mình hay nói vui với các bạn đồng nghiệp rằng trĩ mà xuất phát từ họ nội thì người ta gọi là trĩ nội, trĩ mà xuất phát từ họ ngoại thì người ta gọi là trĩ ngoại. Thực ra thì không phải như vậy. Cơ sở để chúng ta phân loại trĩ nội hay trĩ ngoại đó chính là đường lược. Đường lược là một cái vùng giải phẫu chuyển tiếp giữa niêm mạc ở biểu mô trụ đơn của trực tràng và biểu mô lát tầng ở ngoài da ống hậu môn. Vùng chuyển tiếp này giống như những cái răng lược ấy, cho nên người ta gọi là đường lược. Những mũi trĩ mà xuất phát ở trên đường lược thì người ta gọi là trĩ nội, còn những mũi trĩ mà ở dưới đường lược thì là trĩ ngoại. Trĩ nội thì được lót bởi biểu mô trực tràng, cho nên là nó có màu hồng và ướt. Trĩ ngoại thì được lót bởi da, cho nên là nó sáng màu và nó khô. Trĩ nội và trĩ ngoại có sự nối thông mật thiết với nhau. Chính vì vậy mà trĩ nội lâu ngày có thể gây giãn tĩnh mạch trĩ ngoại, và những trường hợp như vậy người ta phân loại thành trĩ hỗn hợp. Và khi điều trị thì chúng ta thắt được các trĩ nội thì cái trĩ ngoại có thể tự tiêu đi và thoái hóa thành những cái nếp da thừa. Trĩ nội được phân loại làm 4 mức độ. Độ 1, khi mũi trĩ phồng ra nhưng không xa ra ngoài ống hậu môn, có thể gây ra triệu chứng chảy máu sau khi đại tiện. Trĩ nội độ 2, khi mà mũi trĩ phồng ra và xa ra bên ngoài ống hậu môn nhưng tự co lên được sau khi đại tiện. Trĩ nội độ 3, khi mà mũi trĩ lồi ra ngoài ống hậu môn và phải dùng tay đẩy nó mới co lên được. Trĩ nội độ 4, đó là khi mà mũi trĩ thường xuyên xa ra ngoài ống hậu môn và lấy tay đẩy cũng không co lên được. Triệu chứng hay gặp của bệnh trĩ đó là đi ngoài ra máu. Đây là triệu chứng cơ năng thường gặp và làm cho người bệnh rất là sợ hãi và phải đi khám bệnh. Trường hợp chảy máu ít, máu có thể dính ở dây chùi sau khi vệ sinh.
Ở những trường hợp nặng hơn, máu có thể chảy rỉ rả thành tia. Có những trường hợp nặng, máu phun thành tia như cắt tiết gà, làm cho người bệnh cực kỳ sợ hãi. Thậm chí có những trường hợp nặng, người bệnh chỉ cần ho hoặc hắt hơi là búi trĩ đã vỡ chảy máu ở vùng hậu môn. Triệu chứng hay gặp thứ hai đó là triệu chứng sa lồi búi trĩ. Tùy thuộc vào trĩ nội hay là trĩ ngoại, tùy thuộc vào mức độ của búi trĩ mà ta có thể thấy búi trĩ thường xuyên lồi ra ngoài ống hậu môn với những trường hợp trĩ ngoại, hoặc những trường hợp mà trĩ nội độ 4. Hoặc có thể là chúng ta sờ thấy một cái búi trĩ ở ngoài ống hậu môn sau khi chúng ta đi đại tiện hoặc là sau khi ho hắt hơi. Có những búi trĩ thì chúng ta đẩy nó lên được, và cũng có những búi trĩ mà tự nó co lên được. Triệu chứng thứ ba có thể gặp đó là những triệu chứng đau ở vùng hậu môn. Với những trường hợp mà trĩ nội mà bị nghẹt hoặc trĩ ngoại bị tắc mạch thì người bệnh sẽ rất đau đớn. Người bệnh không dám ngồi, thậm chí khi đi hai chân luôn luôn phải dạng sang hai bên, không nó sẽ gây ra rất nhiều đau đớn và khó chịu cho người bệnh. Một số ít trường hợp có thể gặp các triệu chứng ở ngứa ở vùng hậu môn, rỉ dịch ở vùng hậu môn, và những triệu chứng này mặc dù nó không nguy hiểm nhưng gây rất nhiều phiền toái cho người bệnh. Để chẩn đoán trĩ thì không hề khó khăn. Chúng ta khai thác thật kỹ các triệu chứng lâm sàng, chúng ta thăm khám hậu môn trực tràng và nội soi hậu môn trực tràng sẽ giúp cho chúng ta định hướng được chẩn đoán. Với những trường hợp trĩ ngoại, chúng ta có thể dễ dàng quan sát bằng mắt thường. Với những trường hợp trĩ nội thì thăm hậu môn chúng ta có thể thấy những khối mềm phồng lên sau khi người bệnh dặn, và những khối này mật độ mềm ấn sẽ xẹp. Nội soi sẽ cho chúng ta biết chính xác có trĩ hay không có trĩ, trĩ nội hay trĩ ngoại, số lượng bụi trĩ cũng như là các cái biến chứng của trĩ, và đặc biệt là nội soi sẽ giúp cho chúng ta loại trừ các bệnh lý ác tính. Tất cả các bệnh nhân mà bị đi ngoài ra máu, các bệnh nhân mà chuẩn bị phẫu thuật trĩ đều phải được chỉ định nội soi hậu môn trực tràng và thậm chí là nội soi đại tràng để loại trừ các bệnh lý ác tính. Tùy thuộc vào trĩ nội hay trĩ ngoại, tùy thuộc vào mức độ của búi trĩ và các biến chứng nếu có, mà chúng ta có thể lựa chọn điều trị nội khoa. Chúng ta dùng các thủ thuật, và cuối cùng là chúng ta có thể lựa chọn các phương pháp phẫu thuật để điều trị trĩ. Điều trị nội khoa luôn được đặt ra đầu tiên. Người bệnh sẽ được dùng các cái thuốc làm mềm phân như là các thuốc nhuận tràng hoặc là các thuốc bổ sung chất xơ. Nên ngâm hậu môn trong nước ấm hoặc trong bồn nóng trong thời gian tối thiểu 10 phút có hiệu quả làm giảm đau búi trĩ này rõ. Chúng ta có thể sử dụng các thuốc bôi tại chỗ lên búi trĩ như là các cái thuốc mỡ hay các thuốc viên dạng đặt ở hậu môn. Với những trường hợp mà trĩ ngoại tắc mạch hoặc là trĩ nội nghẹt thì chúng ta có thể phải dùng thuốc giảm đau, dùng các thuốc chống viêm. Khi điều trị nội khoa thất bại, chúng ta có thể áp dụng các thủ thuật để điều trị bệnh trĩ như là tiêm xơ búi trĩ, thắt búi trĩ bằng vòng cao su, cắt trĩ bằng tia hồng ngoại, liệu pháp laser, liệu pháp áp lạnh. Gần đây thì có phương pháp thắt động mạch trĩ bằng siêu âm Doppler ở đầu giò trực tràng đang mở ra những triển vọng mới. Khi mà điều trị nội khoa thất bại hoặc điều trị bằng các thủ thuật thất bại, hoặc là những trường hợp mà có trĩ ngoại tắc mạch thì chúng ta sẽ phải sử dụng đến phẫu thuật. Hay áp dụng ngày nay đó là cắt trĩ bằng phương pháp Longo, hoặc là phương pháp cổ điển là cắt trĩ bằng phương pháp Milligan, Morgan. Đối với bệnh trĩ, việc dự phòng đóng vai trò vô cùng quan trọng giúp cho chúng ta kiểm soát được bệnh và tránh bị tái phát. Như phần đầu bọn mình đã đề cập, trĩ là tình trạng giãn các tĩnh mạch mạn tính kéo dài do các cái lối sống không tốt, và nếu chúng ta không thay đổi cái nguyên nhân của nó thì bệnh trĩ nó sẽ quay lại, và bọn mình gặp những trường hợp mà bị trĩ đã phẫu thuật tận 5-6 lần và nó có những cái biến chứng gây hẹp ống hậu môn, gây hẹp khuôn phân, và người ta suốt ngày đau hậu môn, suốt ngày đi ngoài ra máu, rất là khổ sở. Mặc dù nó không nguy hiểm nhưng nó ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống ghê gớm. Những cái thói quen không tốt như là ngồi lâu trong nhà vệ sinh, vừa đi vệ sinh vừa xem điện thoại hoặc là đọc sách, những thói quen này chúng ta phải bỏ. Những cái lối sống không lành mạnh như là dùng các chất kích thích, rượu, bia, hút thuốc chúng ta cũng phải tránh. Nên xây dựng những cái chế độ tập luyện thể dục thể thao đều đặn. Với những người mà phải làm việc trong môi trường mà phải đứng nhiều, đứng lâu hoặc là phải ngồi lâu thì xen kẽ cái thời gian làm việc. Sau khoảng 20-30 phút chúng ta nên xen kẽ với thời gian vận động khoảng 5-10 phút, sau đó quay tiếp tục trở lại công việc. Và đặc biệt kiểm soát táo bón, đó là cái quan trọng nhất để chúng ta kiểm soát được bệnh trĩ. Chúng ta biết rằng đa số các trường hợp bệnh trĩ là do táo bón nó gây ra. Chính vì vậy mà để kiểm soát được táo bón thì bọn mình luôn luôn khuyên người bệnh như thế này. Việc đầu tiên đó là chúng ta phải xây dựng được một cái nhịp sinh học trong cơ thể của chúng ta. Đó là ngày nào chúng ta phải đi ngoài một lần vào đúng một khung giờ nhất định. Chúng ta tập kiên trì như vậy một thời gian thì nó sẽ thành nhịp sinh học trong cơ thể của chúng ta. Đến cái khung giờ đấy chúng ta sẽ buồn đi ngoài
Và đấy là cái điều đầu tiên quan trọng nhất để giúp cho chúng ta tránh bị táo bón. Sau đó thì mới đến các loại thức ăn nhuận tràng tốt như là các loại khoai lang, khoai tây, đu đủ, cà rốt, chuối, rồi sữa chua. Chúng ta không thể nào cả đời dùng các loại thuốc thực phẩm chức năng để giúp tăng cường tiêu hóa, hay là chúng ta cũng không thể nào dùng các loại men tiêu hóa kéo dài. Chúng ta cũng không thể nào dùng các thuốc nhuận tràng hay thuốc thụt cả đời được. Thì những cái biện pháp lâu dài này sẽ rất là tốt. Chúng ta nên uống nhiều nước, và chế độ ăn uống thì chúng ta phải cân bằng và ăn nhiều chất xơ, nhiều các chất hoa quả, nhiều các cái rau quả. Khi mà bạn bị táo bón thì bạn phải tránh các cái thực phẩm nó làm cho mình hay bị táo phân, như là các loại gia vị như là ớt, sa tế, hạt tiêu, rồi thì ổi,